chào các bạn. Trong bài hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái mẫu quần yếm cho bé xinh xắn như thế này ha. Đây là toàn bộ xung quanh phần thân của yếm nè. Mặt trước ha. Và mặt ở phía sau nè. Mẫu này thì các bạn có thể phối chung cho mình với áo sơ mi trắng, áo thun trắng hoặc là áo body ở bên trong nha. Mẫu này thì mình móc cho bé gái cho nên ở phía trên của thân yếm mình có tạo cái họa tiết hoa sen ở chính giữa nè, cho phần thân yếm của mình nó thêm xinh xắn hơn, và có tạo thêm hai viên bèo ở hai phía bên ha. Nếu móc cho bé trai thì các bạn sẽ móc thẳng và không cần phải tạo hoa cũng như là phần bèo đâu. Phần dưới quần thì nó sẽ là dạng thụng nha. Size mình làm ở đây tầm khoảng 1 cho đến 3 tháng. Các bạn sẽ sử dụng cho mình tầm khoảng hơn một cuộn len miêu cotton 125g và kim 4.0mm để móc. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể tăng size theo hướng dẫn ha. Phần nào cần tăng size thì mình sẽ nói trong video luôn. Đầu tiên thì cần tạo cho mình một nút. Móc và kéo len qua vòng tròn, sau đó kéo sợi len dài để thành một nút. Từ nút này mình sẽ gây nên một dây móc xích, sao cho khi các bạn đo cho mình quanh cái phần thân hông á, nó sẽ rộng hơn phần thân hông khoảng tầm 2 cho đến 3 cm, tùy vào cái độ rộng mà các bạn mong muốn ha. Thì đối với size này mình sẽ móc lên tầm khoảng 75 mũi móc xích. Lưu ý cho mình cái xích đầu tiên khi các bạn móc cho mình nè. Mình sẽ móc lỏng tay lên một tí chứ đừng có móc quá chật tay ha, vì khi móc chật tay mình sẽ lên hàng kép đơn nó bị xoắn. Tùy vào tay thợ móc lỏng hay chật, sử dụng chất len và kim khác nhau nên cái số xích nó có thể khác nhau ha. Các bạn cần móc cho mình cái số xích đầu tiên, sau đó mình đo theo cái số đo nó là tương thích nhất. Và số đo mình cũng có để ở phần mô tả, các bạn có thể nhấp vào phần mô tả để mình làm theo cái size phù hợp ha. Sau khi đã hoàn tất được cái sợi dây móc xích rồi nè, mình nối hai đầu dây lại, nó sẽ tạo ra được một cái độ rộng hơn so với thân hông khoảng tầm 2 cho đến 3 cm ha. Bây giờ các bạn sẽ canh chỉnh cho mình cái mặt phải của hàng mũi xích này. Mặt phải khi mà mình thấy nó là những cái mũi thắt bính nè, các bạn sẽ kéo cho mình đến cái chân của mũi móc xích đầu tiên. Ta sẽ đâm kim vào chân của mũi móc xích đầu tiên này, móc vào một mũi dời, móc lên hai mũi móc xích. Như vậy là ta đã nối được hai đầu dây lại, tạo một cái độ rộng cho phần thân hông rồi. Bây giờ mình sẽ móc lên cái phần thân dưới. Móc cho mình mỗi chân làm một mũi kép đơn ha. Mình có 75 chân móc thì móc cho mình 75 mũi kép đơn vào 75 chân. Những bạn nào mà tăng size ở đây thì các bạn cũng móc cho mình mỗi chân làm một mũi kép đơn cho đến cuối hàng ha. Sau khi móc đến cuối hàng có cái sợi len thừa, các bạn móc cũng giấu cho mình vào trong mũi móc để ta cắt len không phải giấu len nhiều. Mình sẽ tạo ra được một cái độ rộng như thế này. Kết thúc thì đâm kim vào chân của mũi kép đơn đầu tiên nhé. Móc vào đây một mũi dời. Nhớ guốc lại cho cái mũi dời của mình nhỏ lại, sau đó móc lên hai mũi móc xích. Ta hoàn tất được hàng đầu tiên. Tiếp tục đến cái hàng thứ hai để tạo điểm nhấn cho cái phần thắt lưng ở đây. Các bạn sẽ móc cho mình các cái mũi ngoặt xen kẽ với mũi kép đơn ha. Thì mũi ngoặt nè, thay vì mình móc vào chân móc, đây là cái chân đầu tiên nè, là chân mình vừa móc mũi dời kết thúc cái vòng phía dưới ha. Thì thay vì mình móc vào chân móc một mũi kép đơn, các bạn sẽ không móc vào chân móc mà mình sẽ đẩy cái thân chân móc của cái mũi đó đó. Đây. Mình sẽ đưa kim ra phía sau nè, vào chính giữa của hai mũi xích với lại cái mũi kép đơn. Vào cái thân của hai mũi xích và mũi kép đơn ha. Đâm từ trên xuống dưới, sau đó luồn kim từ dưới lên trên vào chính giữa kẽ của mũi kép đơn thứ nhất và thứ hai ha. Đây, lấy len nè. Đâm kim từ trên xuống vào kẽ chính giữa của hàng xích với lại mũi kép đơn. Sau đó đâm kim ngược lên trên. Móc vào đây mũi kép đơn. Như vậy là ta sẽ có được một cái mũi ngoặt trên nè. Xen kẽ sẽ là một mũi mà mình móc vào chân móc. Thì cái chân thứ hai các bạn sẽ móc cho mình vào đó một mũi kép đơn. Xen kẽ sẽ là cái chân kế bên thì mình sẽ không móc vào chân móc mà mình móc mũi ngoặt tương tự như cái mũi đầu tiên ha. Lấy len, sau đó mình đẩy cái thân chân móc của cái mũi đó lên trên kim nè. Đây là cái thân của nó ha. Thì đâm kim vào, đẩy cho nó lên trên kim nè, sau đó móc vào đây mũi kép đơn. Ta sẽ có được mũi ngoặt. Tiếp tục chân kế tiếp thì mình sẽ móc vào chân móc để mình xen kẽ ha. Vào chân móc một mũi kép đơn. Sau đó sẽ là vào thân chân móc một mũi kép đơn để tạo ra mũi ngoặt ha. Lấy len nè, xong đẩy cái thân chân móc đó lên trên kim. Đâm từ trên xuống dưới, sau đó luồn từ dưới lên trên. Móc vào mũi kép đơn. Móc tương tự cho mình cho đến cuối hàng. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ tạo ra được những cái họa tiết như thế này cho cái phần thắt lưng nè. Nó sẽ tạo ra được cái điểm G như thế này ha.
Để kết thúc thì đâm kim vào cái chân của mũi đầu tiên. Thì mũi đầu tiên của mình là cái mũi ngoặt, nó cũng giống như mũi kép đơn thôi. Ta cũng đâm kim vào cái chân móc đầu tiên đó, móc một mũi dời. Khi kết thúc mũi dời thì nhớ guốc lại cho mũi dời của mình nhỏ lại và móc lên 2 mũi móc xích. Ta sẽ tạo ra được cái độ dày cho cái phần thắt lưng như thế này với cái họa tiết ha. Các hàng kế tiếp thì cũng làm tương tự cho mình cho đến khi mình đạt được cái độ rộng của phần thắt lưng. Thì chân đầu tiên mình móc một mũi ngoặt nè, thì cái chân đầu tiên của hàng tiếp theo này các bạn cũng móc mũi ngoặt bằng cách mình đẩy cái thân của mũi ngoặt ở phía dưới lên trên kim ha. Móc vào đây mũi kép đơn để mình tạo cái đường gân nó dài ra nè. Đưa thân chân móc lên trên kim, móc vào mũi kép đơn, ta sẽ có được mũi ngoặt và giúp cho cái đường gân nó dài ra hơn. Chân kế tiếp của hàng bên trên mình đâm kim vào chân móc, móc mũi kép đơn, thì lúc này các bạn cũng làm tương tự ha. Xen kẽ sẽ là một mũi ngoặt nè vào cái thân của mũi ngoặt ở hàng bên trên. Tiếp tục sẽ là mũi kép đơn vào chân móc. Và xen kẽ sẽ là mũi ngoặt vào thân của mũi ngoặt kế bên ha. Các bạn sẽ móc tương tự cho mình cho đến cuối hàng, sau đó thêm nhiều hàng móc tương tự như vậy nữa cho đến khi cái phần thắt lưng của mình nó đạt được một cái độ dày. Tùy vào size mà các bạn sẽ canh chỉnh cho mình cái số hàng móc ở đây ha. Đối với size này thì mình sẽ tạo ra tổng cộng là 3 hàng với cái đường gân ở phần thắt lưng. Nó có cái họa tiết như thế này rồi nè. Tiếp tục kết thúc cái hàng cuối cùng tạo đường gân này. Đâm vào chân đầu tiên móc một mũi dời. Guốc lại. Lúc này các bạn sẽ móc lên cho mình là 3 mũi móc xích nha. 3 mũi này nó sẽ được tính là một mũi kép đơn. Tiếp tục các bạn sẽ tạo cho mình một họa tiết ở cái chân móc đầu tiên này. Thì ta sẽ lấy lên trên kim, sau đó đâm kim vào chân móc đầu tiên. Kéo lên qua chân móc. Khi trên kim được 3 đường móc thì kéo lên qua 2 đường trên kim. Các bạn sẽ giữ nguyên vị trí này, tiếp tục lấy lên lần thứ 2 và đâm kim cũng vào chân móc đó. Kéo lên qua 2 chân móc. Trên kim được 3 đường rồi nè, tiếp tục lấy lên lần thứ 3, đâm kim, kéo lên, kéo qua 2 đường. Lúc này trên kim của mình nó sẽ còn lại là 4 đường móc. Các bạn sẽ kéo cho mình lên qua hết 4 đường móc trên kim ha. Sau đó móc lên 2 mũi móc xích. Lưu ý cái mũi móc xích này nè, các bạn sẽ móc chật tay lại chứ đừng có móc quá lỏng tay ha. Thì cái phần thân dưới khi mà nó thụng nó sẽ không có bị to quá. Tiếp tục cái họa tiết kế tiếp, bỏ qua một chân móc và móc vào chân móc kế tiếp ha. Các bạn sẽ lấy lên cho mình 4 lần liên tiếp thay vì 3 lần giống như là cái họa tiết đầu tiên. Khi lấy lên thì nhớ kéo dài cái đường móc lên để cho nó bằng với cái họa tiết đầu tiên ha. Lần thứ 2 nè, lấy lên lần thứ 3, kéo qua 2 đường trên kim. Lần thứ 4. Khi trên kim còn được 5 cái đường móc, nó sẽ khác với lại cái họa tiết đầu tiên. Do họa tiết đầu tiên mình có gây nên 3 mũi xích được tính là một mũi rồi, thì mình sẽ lấy lên 3 lần. Còn các họa tiết còn lại thì mình sẽ lấy 4 lần liên tiếp ha. Sau đó móc lên 2 mũi móc xích, thì mũi móc xích này nhớ móc chật tay lại. Các bạn sẽ làm tương tự cho mình cho đến hết vòng. Sau khi đã móc cho mình các cái họa tiết cho đến cuối hàng thì nó sẽ có 2 trường hợp xảy ra. Trường hợp đầu tiên, cái số mũi xích mình gây nên đầu tiên là số chẵn, thì cái họa tiết cuối cùng nó sẽ nằm ở chân cuối cùng của hàng móc này. Còn trường hợp thứ hai, khi mà số mũi xích mình gây nên đầu tiên là số lẻ, thì ở cái chân móc cuối cùng ta sẽ có được một cái khoảng bằng với những cái khoảng ở các cái họa tiết đầu tiên ha. Nó sẽ không có ảnh hưởng gì mấy đâu. Các bạn cứ gây nên cho mình cho đến cuối hàng là được. Sau đó đến cuối hàng thì móc lên 2 mũi móc xích. Và nhớ mũi móc xích của mình móc chật tay lại chứ đừng có móc quá lỏng tay nhé. Kết thúc thì mình sẽ đâm kim vào cái chân của cái mũi họa tiết đầu tiên nè, là cái chân nằm mũi chụm ở đây nè. Các bạn sẽ móc vào đây một mũi dời, guốc lại, sau đó móc lên 3 mũi móc xích. Ta sẽ hoàn tất được hàng móc họa tiết đầu tiên ha. Đến hàng móc họa tiết thứ hai thì các bạn cũng làm tương tự. Mình sẽ dựa vào cái hàng móc đầu tiên, nó sẽ có những cái khoảng trống như thế này, thì mình sẽ móc vào những cái khoảng trống đó ha. Ở cái khoảng trống đầu tiên nè, thì cái họa tiết đầu tiên ở cái hàng đầu tiên, ban đầu mình có gây nên 3 mũi xích, thì 3 mũi xích nó sẽ tương đương là một mũi. Từ đây các bạn tiếp tục lấy len, sau đó mình lùi về ở phía sau cái khoảng của 3 mũi xích đó đó. Là cái khoảng cuối cùng của cái hàng móc bên trên ha. Ta lấy len nè, xong mình đâm kim lùi về cái khoảng phía sau đó. Các bạn lấy len cho mình 3 lần liên tiếp nha. Đối với họa tiết đầu tiên. Lần thứ nhất nè. Tiếp tục lần thứ hai. Và lần thứ 3.
Khi lấy len được 3 lần rồi, tính luôn 3 mũi xích đầu tiên là 1 mũi, ta đã có được 4 mũi rồi ha. Kéo qua hết tất cả các đường trên kim, sau đó móc lên 2 mũi móc xích và nhớ mũi móc xích chật tay nhé. Tiếp tục di chuyển kim đến những cái khoảng trống giữa các cái họa tiết ở hàng bên trên. Mỗi khoảng trống thì mình sẽ tạo một họa tiết. Và mỗi họa tiết sẽ lấy len 4 lần liên tiếp nha. Kéo qua hết các đường trên kim nè, móc lên 2 mũi móc xích. Sau đó làm tương tự cho mình cho đến hết hàng. Sau khi đã móc được đến cuối hàng tạo những cái họa tiết giống như cái hàng đầu tiên rồi ha, thì kết thúc tương tự các bạn cũng móc lên 2 mũi xích, sau đó đâm kim vào cái họa tiết đầu tiên, móc một mũi dời để mình kết thúc cái vòng này. Nhớ rút lại cho mũi dời nhỏ lại. Các bạn để ý cho mình nè, mỗi lần mà mình kết thúc hàng mình lùi về cái khoảng ở phía sau, thì nếu như những hàng móc kế tiếp các bạn cứ lùi dần như vậy cho mình, thì những cái họa tiết kết thúc nó sẽ bị xéo khi mình móc thêm nhiều hàng móc ha. Và để giúp cho cái họa tiết của mình nó không bị xéo, các bạn sẽ móc xen kẽ. Một hàng thì khi kết thúc mình lùi về phía sau móc, còn hàng kế tiếp thì khi kết thúc cái hàng đó các bạn đâm kim vào cái khoảng trống đầu tiên, móc vào đó một mũi dời để mình di chuyển kim đến cái khoảng trống đầu tiên đó và mình móc lên 3 mũi móc xích. Hàng này thì mình sẽ làm tương tự như hàng họa tiết đầu tiên, cứ đâm kim vào mỗi khoảng trống, móc cho mình những cái họa tiết ha. Và nhớ là họa tiết đầu tiên mình chỉ lấy len 3 lần ha. Móc lên 2 mũi móc xích, sau đó móc tiếp các cái khoảng còn lại. Mỗi khoảng mình sẽ tạo ra họa tiết với 4 lần lấy len. Móc cho đến hết hàng, sau đó móc xen kẽ thêm nhiều hàng như vậy nữa. Cứ một hàng các bạn sẽ lên 3 mũi xích dời về khoảng phía sau. Còn một hàng thì khi mình kết thúc cái hàng phía trên, mình đâm kim vào cái khoảng trống kế tiếp để mình móc. Móc cho đến khi ta đạt được một cái độ dài như thế này. Thì ở đây mình đã đạt được một cái độ dài cho cái phần thân yếm ở phía dưới rồi ha. Cái chiều dài này mình cũng có để ở phần mô tả nè. Đây là cái điểm mà các bạn cần tăng size thứ hai ha. Khi mình đã đạt được cái chiều dài này rồi thì bây giờ mình sẽ nối tạo cái phần ống chân phía dưới. Để nối thì các bạn kết thúc cho mình cái hàng này ha. Đâm kim vào chân đầu tiên, móc một mũi dời. Và nhớ cái hàng nối chân các bạn sẽ đâm vào cái khoảng đầu tiên. Đâm vào cái khoảng đầu tiên nè, móc vào đó một mũi dời để mình tính cái họa tiết, sau đó mình nối phần chân lại ha. Đâm vào khoảng này móc một mũi dời. Các bạn có thể gây nên cho mình 1 cho đến 3 xích ở đây. Ta gặp cái vị trí này lại theo cái đường mà mình vừa kết thúc nè. Sau đó các bạn sẽ đếm cho mình những cái họa tiết tương đương với nhau nhé. Đây, gặp theo cái vị trí này thì nó sẽ có những cái họa tiết tương đương với nhau nè. Cứ đếm dần cho mình cho đến cuối hàng. Sau khi đã đến cuối rồi thì sẽ có 2 trường hợp xảy ra. Trường hợp đầu tiên là khi mà mình đếm cái số họa tiết này nè, đến cuối cùng thì nó sẽ còn dư lại một họa tiết. Thì các bạn sẽ đánh dấu cho mình vào cái chân của cái họa tiết cuối cùng đó. Còn trường hợp thứ hai khi mà mình đếm nó sẽ đều ha, thì các bạn sẽ đánh dấu cho mình vào chính giữa của cái hai họa tiết cuối cùng. Sau đó mình sẽ nối cái phần chân lại nè. Để nối phần chân lại thì khi các bạn móc lên cho mình 2 hoặc 3 mũi móc xích ở cái phần đáy này. Ở đây mình gây nên 2 mũi xích ha. Cho tất cả các cái size các bạn có thể gây nên từ 1 cho đến 3 mũi ở đây cũng được. Mình sẽ di chuyển kim đến cái khoảng trống mà mình đánh dấu đối diện. Các bạn quay ngược đầu móc lại ha. Tùy vào cái họa tiết đếm mà các bạn sẽ đâm kim vào chân móc của họa tiết hoặc là kẽ chính giữa hai họa tiết ha. Móc vào đó một mũi dời. Sau đó móc lên một mũi móc xích. Như vậy là ta sẽ tạo ra được cái độ rộng cho cái phần ống chân nè. Bây giờ mình sẽ móc cái phần ống chân ở phía dưới ha. Hàng đầu tiên của phần viền này mình sẽ sử dụng mũi đơn để móc. Móc cho mình vào cái khoảng trống mà mình nối một mũi móc đơn. Và lúc này mình sẽ di chuyển kim đến những cái khoảng trống mà mình tạo giữa các cái họa tiết ha. Mỗi khoảng như thế này các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi móc đơn vào mỗi khoảng. Khoảng đầu tiên nè, 2 mũi móc đơn. Sau đó làm tương tự cho các khoảng còn lại cho đến cái khoảng cuối cùng của cái ống chân đầu tiên này. Sau khi đã móc được đến cuối hàng móc rồi nè, thì lúc này mình cũng đâm kim vào cái khoảng của cái họa tiết mà mình vừa kết thúc á. Mình cũng đâm kim vào khoảng điểm giao ha, một mũi móc đơn. Sau đó ở đây các bạn nối cho mình bao nhiêu mũi móc xích thì bấy nhiêu mũi móc đơn vào bấy nhiêu chân móc xích nha. Ở đây mình có 2 mũi xích nên các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi móc đơn vào 2 mũi móc xích.
Sau đó kết thúc đâm kim vào chân của mũi móc đơn đầu tiên, móc một mũi dời để ta kết thúc hàng viền đầu tiên. Từ đây gây nên 2 mũi móc xích. Mình đã có được những chân móc cụ thể cho cái hàng móc đầu tiên của cái phần viền ống chân rồi. Các hàng kế tiếp thì các bạn sẽ làm tương tự cho mình giống như là cái phần thắt lưng ở bên trên ha. Hàng đầu tiên mỗi chân một mũi kép đơn cho đến cuối hàng. Móc đều cho mình ha. Móc tương tự cho đến cuối hàng nè. Sau khi đã móc được đến cuối hàng, đâm kim vào chân đầu tiên, móc một mũi dời. Móc lên 2 mũi móc xích. Ta tạo ra được một cái độ rộng cho cái phần ống chân nữa rồi nè. Thì tiếp tục các hàng kế tiếp tạo họa tiết tương tự giống như cái phần thắt lưng, tức là một mũi ta móc vào thân chân móc và một mũi ta móc vào chân móc, xen kẽ với nhau ha. Chân đầu tiên nè, mình sẽ móc mũi ngoặt vào cái thân chân móc của cái mũi đầu tiên. Đẩy thân chân móc lên kim, móc vào mũi kép đơn. Sau đó chân kế tiếp sẽ là mũi kép đơn vào chân móc. Xen kẽ sẽ là một mũi ngoặt vào thân chân móc. Móc tương tự cho mình cho đến cuối hàng. Sau đó các bạn sẽ móc thêm nhiều hàng móc tương tự như vậy nữa cho đến khi cái phần ống chân của mình nó có được một cái độ rộng ha. Thì đối với cái độ dày của phần ống chân, các bạn sẽ dừng lại cho mình ở độ rộng với 2 hàng móc đối với size này. Những bạn nào thích thì có thể móc thêm nhiều hàng móc hơn ha. Kết thúc thì đâm kim vào chân đầu tiên, móc một mũi dời. Móc lên một mũi móc xích. Thì tùy vào size các bạn móc mà các bạn sẽ canh chỉnh cho mình cái số hàng móc ở cái phần ống chân này cho phù hợp nè. Size này thì mình sẽ dừng lại ở 2 hàng móc ha. Hàng kế tiếp thì mình sẽ viền lại bằng một hàng mũi đơn cho cái phần ống chân của mình khi mình sử dụng lâu nó không có bị rộng quá. Ta sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn cho đến cuối hàng ở cái hàng viền này. Sau đó các bạn sẽ móc cho mình một cái ống chân tương tự như vậy. Và để bắt đầu cái phần ống chân tiếp theo, các bạn sẽ tạo cho mình một nút. Móc và kéo len qua vòng tròn, sau đó kéo sợi len dài để thành một nút. Mình cũng đâm kim bắt đầu từ cái phần đũng ha, phần đũng phía dưới nè. Ta sẽ đâm kim vào một cái khoảng bất kỳ. Sau đó mình sẽ kéo nút vừa tạo qua cái khoảng này ha. Từ đây móc lên một mũi móc xích. Sau đó các bạn sẽ móc cho mình cái hàng viền mũi đơn tương tự như cái phần ống chân đầu tiên. Sau đó móc thêm nhiều hàng móc mũi kép đơn bằng với cái kích thước này ha, và làm tương tự giống như cái phần ống chân này. Khi đã hoàn tất rồi thì mình sẽ có được một cái phần quần ở phía dưới như thế này. Bây giờ mình sẽ móc cái phần yếm ở bên trên. Các bạn sẽ xác định cho mình cái mặt trước của cái phần quần yếm này ha. Thì cái mặt sau là cái mặt mà mình kết thúc cái hàng móc nè. Mặt trước là cái mặt mà mình móc liền như thế này ha, thì chọn đây là mặt trước. Sau đó các bạn sẽ canh cho mình ở phía trên của cái hàng mà mình móc mũi móc xích á, từ bên hông này đi qua tầm khoảng 2 cm. Và tương tự cho bên kia cũng vậy ha. Các bạn sẽ dùng kim đánh dấu cho mình vào cái chân móc bên này, từ ngoài đi vào khoảng tầm 2 cm. Và bên này cũng tương tự nè, từ ngoài đi vào trong khoảng tầm 2 cm ha. Đánh dấu cho mình hai cái điểm như thế này. Mình sẽ bắt đầu móc cái phần yếm bên trên từ hai cái chân móc mà mình đánh dấu ở đây ha. Các bạn sẽ tạo cho mình một nút. Móc và kéo len qua vòng tròn, sau đó kéo sợi len dài để thành một nút. Ta cũng đâm kim vào cái chân móc mà mình đánh dấu đầu tiên. Đây là mặt phải của phần quần phía dưới ha. Thì đâm kim vào cái chân móc mà mình đánh dấu đầu tiên bên này. Tháo kim đánh dấu ra ha. Kéo nút vừa tạo qua cái chân móc này. Móc lên 2 mũi móc xích. Sau đó chân mà mình vừa đâm kim các bạn tiếp tục móc vào đó một mũi kép đơn. Các chân kế tiếp mỗi chân cũng móc mũi kép đơn cho đến chân móc mình đánh dấu thứ hai ha. Mỗi chân cứ móc một mũi kép đơn vào mỗi chân móc. Khi móc nhớ giấu len thừa để ta cắt len, không phải giấu len nhiều. Khi móc được đến chân cuối cùng rồi thì tháo kim đánh dấu ra, và chân cuối cùng đó cũng móc cho mình mũi kép đơn. Và các bạn lưu ý sắp xếp cho mình cái số mũi ở cái hàng móc đầu tiên này là số lẻ nha. Là số lẻ nè. Để khi mà mình có được cái kích thước này là số lẻ rồi thì các bạn sẽ chia đôi cho mình cái kích thước này ra. Mình sẽ chọn cái chân móc nằm chính giữa. Đây, chọn một chân móc nằm chính giữa của cái tổng số mũi móc này.
đánh dấu cho mình vào chân nằm chính giữa. Sau đó mình sẽ tạo họa tiết từ cái chân móc này nhé. Móc lên 2 mũi móc xích, sau đó quay ngược đầu móc lại. Các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân làm một mũi kép đơn. Đến cái chân mà mình đánh dấu ở đây thì chừa cho mình 4 chân móc sát với lại cái chân mà mình đánh dấu ở đây ha. Chừa ra 4 chân nè. Đây, móc đến cái chân thứ 5 ở đây ha. Khi đã móc được các cái mũi kép đơn nè, từ cái chân mà mình đánh dấu, chừa ra 4 cái chân móc ở chính giữa ha. Thì đến cái chân mà mình đánh dấu là cái chân thứ 5. Các bạn sẽ móc cho mình vào cái chân mà mình đánh dấu ở đây 9 mũi kép đơn vào cùng một chân móc. Tháo kim đánh dấu ra nè. Vào cái chân mà mình vừa đánh dấu ha. Ta có 9 mũi kép đơn vào cái chân móc này. Kép đơn đầu tiên, kép đơn thứ hai, kép đơn thứ ba. Tiếp tục mũi kép đơn thứ tư, mũi kép đơn thứ 5, kép đơn thứ 6, mũi kép đơn thứ 7, mũi kép đơn thứ 8 và mũi kép đơn thứ 9. Khi đã có được 9 mũi kép đơn vào cái chân móc mà mình đánh dấu chính giữa rồi, tiếp tục chừa cho mình 4 chân móc kế tiếp. Giống như cái khoảng bên này ha, thì chừa ra 4 chân và móc vào cái chân thứ 5 mũi kép đơn. Và mình sẽ móc liên tiếp các cái chân còn lại, mỗi chân một mũi kép đơn cho đến cuối hàng. Sau khi đã móc được đến cuối hàng thì mình sẽ tạo ra được một cái họa tiết cánh quạt ở chính giữa ha. Lên 2 mũi móc xích và quay ngược đầu móc lại. Thì đây là mặt phải của cái phần thân yếm nè. Ở cái hàng mặt phải này các bạn tiếp tục móc cho mình mỗi chân làm một mũi kép đơn. Chừa cho mình 2 chân móc sát với cái chân móc đầu tiên của cái cánh quạt ở chính giữa nha. Chừa ra 2 chân nè. Mình móc đến cái chân thứ 3 là cái chân đếm từ cái họa tiết cánh quạt qua ha. Mỗi chân móc một mũi kép đơn. Sau khi đã móc được các cái mũi kép đơn, chừa ra 2 chân móc sát với cái họa tiết cánh quạt ở chính giữa rồi nè, thì bây giờ mình sẽ tạo cái họa tiết cánh hoa sen ở đây ha. Bỏ qua cho mình 2 cái chân móc đó. Sau đó ở cái cánh quạt này mình sẽ có 9 cái mũi kép đơn. Các bạn sẽ chọn cho mình 3 cái mũi kép đơn đầu tiên. 9 mũi này thì mình chia ra làm 3 phần ha. Mỗi phần mình sẽ có 3 cái mũi kép đơn. Thì các bạn lấy cho mình 3 cái mũi đầu tiên nè. 3 cái mũi đầu tiên này các bạn móc liên tiếp cho mình 3 cái mũi ngoặt ngoài ha. Tương tự giống như cái phần mà mình tạo phần thân hông á. Bỏ qua 2 chân nè. Lấy len. Đưa cái thân chân móc đầu tiên lên trên kim. Móc vào đây mũi ngoặt ngoài. Tiếp tục chân thứ hai cũng tương tự. Đưa cái thân chân móc lên trên kim. Móc vào mũi kép đơn thứ hai. Và tiếp tục lần thứ 3 vào chân thứ 3 ha. Đưa thân chân móc lên kim. Ta sẽ có 3 cái mũi ngoặt liên tiếp như thế này. Từ đây móc lên 2 mũi móc xích. 2 mũi này nó sẽ tương đương với lại 2 cái chân móc mà mình bỏ qua ở đây nè. Ta đủ mũi rồi ha. Tiếp tục 3 cái chân móc nằm chính giữa. Thì 3 chân này các bạn cũng làm tương tự giống như 3 chân đầu tiên. Mình cũng đẩy lần lượt 3 cái thân chân móc đó lên kim ha. Móc vào các cái mũi ngoặt nè. Mũi thứ 2. Và tiếp tục mũi thứ 3. Ta có được cái họa tiết thứ 2 rồi thì tiếp tục móc lên 2 mũi móc xích. 2 mũi này nó sẽ tương đương với lại 2 cái chân móc mình chừa ra ở phía ngoài. 3 chân còn lại mình làm tương tự giống như các cái cánh ở chính giữa ha. Cũng móc cho mình 3 cái mũi ngoặt vào 3 chân cuối cùng nè. Như vậy là ta sẽ có được 3 cái cánh của họa tiết hoa sen của mình nè. Từ đây các bạn sẽ đâm kim cho mình, bỏ qua 2 cái chân móc ở cái hàng tiếp theo ha. Mình sẽ bỏ qua 2 chân móc giống như là cái phần đầu tiên. Và móc vào cái chân thứ 3 mũi kép đơn. Sau đó mình móc các cái mũi kép đơn cho đến cuối hàng nha. Bỏ qua 2 chân nè, móc vào chân thứ 3 mũi kép đơn. Móc tương tự đến cuối hàng. Khi đã móc đến cuối hàng rồi thì tiếp tục lên 2 mũi xích và các bạn móc tiếp cho mình các cái mũi kép đơn cho đến cái chân sát với lại cái họa tiết mà mình tạo ở phía trên này. Thì mình sẽ có các cái mũi kép đơn liên tiếp ha, móc cho mình liên tiếp cho đến cái chân kết thúc này luôn nè. Bây giờ mình sẽ chóp lại để tạo cái họa tiết hoàn tất cho những cái cánh của mình nè ha. Thì mình có 3 cái chân của 3 mũi ngoặt này. Thì đây là mặt trái nè. Mặt trái thì các bạn sẽ làm ngược lại so với mặt phải ha.
móc lên một mũi móc xích, sau đó ta lấy len, và thay vì các bạn đẩy cái thân chân móc lên trên kim thì các bạn sẽ đưa kim xuống dưới. Lấy len nè, mình sẽ đưa kim xuống dưới, đẩy từng cái thân chân móc xuống dưới kim ha. Đây, đưa xuống dưới nè, thay vì đưa lên kim giống như mặt phải thì mình đưa kim xuống dưới, đẩy từng thân chân móc xuống dưới kim. Lúc này mặt phải thì nó sẽ nằm trên kim, còn mặt trái nó sẽ nằm ở dưới kim ha. Các bạn sẽ chụm cho mình 3 cái chân đầu tiên này lại. Ta lấy len nè, sau đó kéo qua 2 chân. Giữ nguyên vị trí này, tiếp tục lấy len lần thứ 2. Đưa kim xuống dưới, đẩy cái thân chân móc thứ 2 xuống dưới kim. Đây, đưa xuống dưới ha, đẩy thân chân móc đó xuống dưới kim. Kéo len, sau đó kéo qua 2 chân trên kim. Tiếp tục làm lần thứ 3. Lấy len, đẩy cái thân chân móc thứ 3 xuống dưới kim. Kéo len qua, kéo qua 2 chân ở trên kim. Sau đó các bạn kéo len qua hết tất cả các chân ở trên kim ha. Ta sẽ có được cái mũi chụm lại 3 cái chân phía dưới lại thành một. Móc lên một mũi móc xích. Như vậy là mình đã hoàn tất được cái cánh đầu tiên cho họa tiết hoa sen rồi ha. Kế tiếp sẽ là 2 cái chân của cái mũi móc xích ở chính giữa này nè. Các bạn sẽ móc cho mình vào cái khoảng trống của 2 mũi móc xích này, móc vào đây 2 mũi kép đơn vào cái khoảng trống này ha. Kép đơn đầu tiên nè, và mũi kép đơn thứ 2. Sau đó tiếp tục di chuyển kim đến cái cánh nằm chính giữa. Thì tương tự giống như cái cánh đầu tiên nè, khi mà mình đưa cái mặt phải ra thì cái cánh của mình nó sẽ lồi lên bên trên ha. Còn mặt trái thì nó sẽ lõm xuống dưới nè. Tương tự như cái cánh đầu tiên thì các bạn cũng chụm cho mình 3 cái chân này lại thành một. Mũi đầu tiên là mũi xích, mũi thứ 2 là mũi chụm ha, và mũi thứ 3 là mũi xích nè. Lên một xích. Chụm 3 cái chân này lại thành một nè. Và mình cũng móc các cái mũi ngoặt ha. Thay vì đẩy thân chân móc lên kim thì mình đưa kim xuống dưới và đẩy cái thân chân móc đó xuống dưới kim. Kéo lên, kéo qua 2 đường trên kim. Lần thứ nhất nè, lấy lên lần thứ 2. Sau đó đẩy cái thân chân móc thứ 2 xuống dưới kim. Đây là thân chân móc thứ 2 ha, xuống dưới kim nè. Kéo lên, kéo qua 2 chân trên kim. Tiếp tục lần thứ 3 ha, lấy lên, đẩy cái thân chân móc thứ 3, cũng là thân chân móc cuối cùng của cái cánh chính giữa này. Kéo lên, kéo qua 2 chân trên kim, sau đó kéo lên qua hết các đường trên kim. Như vậy là ta đã chụm lại được 3 chân lại thành một mũi rồi. Lên một xích. Ta hoàn tất được cái cánh chính giữa ha. Kế tiếp sẽ là cái chân móc của 2 mũi móc xích này. Mình cũng làm tương tự như đầu bên này. Móc cho mình vào cái xích này, cái khoảng trống này 2 mũi kép đơn. Tiếp tục nè, cái cánh cuối cùng của cái họa tiết ha, làm tương tự giống như cánh chính giữa. Lên một xích, chụm lại 3 cái thân này. Lần lượt đưa kim xuống dưới ha, đẩy các cái thân chân móc xuống dưới kim. Lần thứ nhất nè. Tiếp tục lần thứ 2. Và lần thứ 3. Sau đó kéo qua hết các đường trên kim. Móc lên một mũi móc xích. Ta hoàn tất được 3 cánh tạo họa tiết hoa sen như thế này. Tiếp tục các chân còn lại thì mỗi chân móc một mũi kép đơn cho đến cuối hàng. Sau khi móc đến cuối hàng, quay cái mặt phải lại thì ta sẽ hoàn tất được cái họa tiết hoa sen như thế này. Hàng kế tiếp cũng móc cho mình mỗi chân là một mũi kép đơn cho đến cái hàng họa tiết hoa sen này ha. Cứ cái mũi móc xích thì các bạn sẽ móc cho mình vào khoảng trống của mũi móc xích đó một mũi kép đơn. Ở đây mình có mũi xích nè, sau đó là mũi chụm và mũi xích ha. Thì khoảng trống mũi xích móc mũi kép đơn. Chân của mũi chụm móc mũi kép đơn vào cái chân móc nè. Sau đó tiếp tục là khoảng trống của mũi xích, móc mũi kép đơn. Kế tiếp sẽ là chân móc của 2 cái mũi kép đơn mà ta móc vào cái khoảng trống ha. Mỗi chân một mũi kép đơn. Cánh chính giữa cũng làm tương tự nè. Ta có một xích, một mũi chụm và một xích. Các bạn cũng móc cho mình vào khoảng trống xích một mũi kép đơn. Chân của mũi chụm mình cũng móc mũi kép đơn. Tiếp tục là khoảng trống xích ha, cũng móc cho mình mũi kép đơn.
Kế tiếp thì sẽ tương tự giống như những cái chân móc đầu tiên của họa tiết này, hai chân của 2 mũi kép đơn, mỗi chân một mũi kép đơn. Sau đó đến cái cánh thứ ba cũng làm tương tự ha, khoảng trống xích móc mũi kép đơn, chân mũi chụm móc mũi kép đơn và khoảng trống xích móc mũi kép đơn. Các chân còn lại mỗi chân một mũi kép đơn cho đến cuối hàng. Như vậy là họa tiết của mình nó sẽ lộ rõ ra như thế này, với cái họa tiết cánh hoa sen như thế này ha. Khi kết thúc cái hàng móc mà mình đang móc ở đây thì tiếp tục các hàng kế tiếp các bạn cũng tạo cho mình một cái hoa sen tương tự như vậy. Tùy vào cái chiều cao của phần thân yếm mà các bạn sắp xếp cho mình cái họa tiết này cho nó phù hợp ha. Những bạn nào mà móc cho bé trai thì mình không cần phải móc cái họa tiết này, mình sẽ móc mỗi chân là một mũi kép đơn, móc liền luôn, móc liền cho đến khi mà mình đạt được cái chiều cao của phần thân yếm trước. Và cái chiều cao này mình cũng có để ở phần mô tả ha, sao cho khi mà mình móc lên cao nó đạt được gần đến phần cổ là được. Thì đối với size mà mình đang móc mình sẽ hoàn tất với hai họa tiết nằm chính giữa của phần thân yếm. Nếu những bạn nào mà móc cho cái phần thân yếm này nó cao hơn thì có thể chia cho mình cái khoảng cách giữa hai họa tiết này, nó cách nhau khoảng tầm 1 cho đến 2 hàng móc ha. Thì tùy vào các bạn phân bổ cái chiều cao này cho phù hợp. Bây giờ mình sẽ tạo cái phần bèo. Mình sẽ tạo cái chân của họa tiết trước ha. Móc lên một mũi móc xích rồi thì tiếp tục lên 2 mũi nữa, tức là ở đây mình sẽ có tổng cộng là 3 mũi móc xích. Khi có được 3 mũi rồi ha, các bạn để ý cho mình, cứ 2 hàng móc thì mình sẽ móc một mũi dời vào cái hàng thứ hai. Đây, 2 hàng móc thì nó sẽ tạo ra một cái chân như thế này. Một mũi dời ha. Sau đó tiếp tục móc lên 3 mũi móc xích. Cứ đếm cho mình 2 hàng móc thì mình tạo ra một cái chân móc. 2 hàng nè thì đâm kim vào cái chân móc ha, móc mũi dời. Các bạn sẽ tạo cho mình cho đến cuối. Lên 3 xích nè, 2 hàng móc. Đâm kim vào chân móc ha, móc mũi dời. Các bạn sắp xếp cho mình cái họa tiết này nó sẽ là cái họa tiết số chẵn nha. Trường hợp là khi mà kết thúc ta còn 3 cái hàng móc thì các bạn có thể đâm vào cái hàng chính giữa, tức là mình chia đều 3 hàng này ra ha. Miễn làm sao cái chân mà mình tạo ở đây nó là số lẻ là được. Đến điểm kết thúc nè, ta sẽ tạo ra được những cái chân như thế này. Bây giờ mình sẽ móc cái họa tiết cánh quạt ở đây. Lên 2 mũi xích và quay ngược đầu móc lại. Các bạn sẽ móc cho mình vào những cái khoảng trống này và những cái khoảng trống mà mình tạo ở đây nè. Thì cái khoảng đầu tiên các bạn sẽ móc cho mình vào đó là 8 hoặc là 9 mũi kép đơn, tùy vào cái độ bèo mà các bạn muốn ha. Mình sẽ móc tổng cộng là 9 mũi kép đơn vào mỗi khoảng. Mũi kép đơn đầu tiên, kép đơn thứ hai, kép đơn thứ ba, kép đơn thứ tư. Tiếp tục mũi kép đơn thứ 5, kép đơn thứ 6, kép đơn thứ 7, kép đơn thứ 8 và kép đơn thứ 9. Thì tùy vào cái độ bèo mà các bạn mong muốn, các bạn sẽ sắp xếp cho mình cái số mũi kép đơn ha, càng nhiều thì nó sẽ càng bèo. Khoảng trống đầu tiên tạo họa tiết rồi, khoảng thứ hai mình sẽ móc mũi dời để kết thúc. Tiếp tục khoảng thứ ba các bạn sẽ tạo cho mình một họa tiết tương tự. 9 mũi kép đơn vào cái khoảng này ha. Kép đơn đầu tiên nè, kép đơn thứ hai, kép đơn thứ ba, sau đó các bạn sẽ làm tương tự cho mình cho đến hết ha. Cứ một khoảng mình tạo họa tiết thì khoảng kế tiếp sẽ móc mũi dời để kết thúc cái họa tiết, móc cho đến hết hàng. Ban đầu mình tạo những cái khoảng trống ở phía dưới là số lẻ ha, nên khi kết thúc cái chân móc cuối cùng, cái khoảng cuối cùng nó cũng tạo ra được một cái cánh cuối cùng nè. Móc lên 2 mũi móc xích, sau đó tiếp tục quay ngược đầu móc lại. Các bạn sẽ móc cho mình vào những cái chân móc của cái họa tiết ha. 3 mũi xích đầu tiên sẽ được tính là một mũi móc. Tiếp tục móc lên một mũi để tạo khoảng trống. Sau đó mỗi chân móc móc một mũi kép đơn ha. Chân đầu tiên một mũi kép đơn. Móc lên một mũi móc xích. Tiếp tục chân thứ hai mũi kép đơn. Móc lên mũi móc xích. Các bạn sẽ làm tương tự cho mình cho đến hết cái cánh đầu tiên này ha. Khi hoàn tất được cánh đầu tiên thì ở chính giữa hai cánh có cái chân của mũi dời, các bạn sẽ không móc vào chân mũi dời này mà mình tiếp tục di chuyển kim đến chân đầu tiên của cái cánh tiếp theo ha, và mình sẽ làm tương tự như cánh đầu tiên. Các bạn sẽ móc tương tự cho mình cho đến hết họa tiết. Cứ mỗi mũi kép đơn thì mình sẽ cách nhau là một mũi móc xích ha.
Sau khi đã hoàn tất được đến họa tiết cuối cùng rồi, móc lên 3 mũi móc xích và quay ngược đầu móc lại. Các bạn sẽ móc cho mình vào từng cái khoảng trống mà mình tạo ở những cái họa tiết này. Móc vào cái khoảng đầu tiên một mũi móc đơn, lên 3 mũi móc xích, tiếp tục khoảng kế tiếp móc một mũi móc đơn, lên 3 mũi móc xích và làm tương tự cho mình cho đến hết ha. Cứ mỗi khoảng sẽ móc một mũi móc đơn và cách nhau là 3 mũi móc xích. Khi hoàn tất rồi thì mình sẽ tạo ra được cái độ bèo cho cái phần viền như thế này. Đến điểm kết thúc này nó sẽ nằm ở phía trên nè. Bây giờ các bạn sẽ viền cho mình một hàng mũi dời cho cái phần thân trên nó không có bị giãn nhiều ha. Móc lên 3 mũi móc xích và cái khoảng cuối cùng cũng móc mũi móc đơn nè. Để di chuyển kim đến cái hàng viền ở phía trước này thì các bạn móc lên một mũi móc xích. Sau đó mình lần lượt di chuyển kim đến những cái chân móc của mỗi hàng móc ha. Mỗi chân như thế này mình sẽ móc mũi dời nè. Tiếp tục lên một mũi móc xích. Hàng kế tiếp cũng đâm kim vào chân móc, móc mũi dời. Dời đến cái chân đầu tiên của cái phần yếm phía trước ha. Mình đã có những cái chân móc cụ thể của cái hàng yếm phía trước rồi thì mỗi chân mình sẽ móc một mũi dời cho đến cuối hàng. Dời đến chân móc đầu tiên của phần yếm trước nè. Tiếp tục dùng các cái mũi dời cho mình đến cái đầu còn lại ha. Và sau khi đã dời được đến đầu còn lại, các bạn sẽ tạo cho mình một cái phần viền tương tự giống như phần viền mà mình vừa tạo. Như vậy là ta đã tạo được 2 bèo cho cái phần thân yếm rồi. Đến cái phần bèo thứ hai á, các bạn cũng kết thúc cho mình bằng cách móc mũi dời ha, vào từng cái chân móc của mỗi hàng móc nè. Như vậy là ta sẽ hoàn tất được cái phần thân yếm bên trên ha. Kết thúc thì cắt len nè, sau đó đâm kim từ dưới lên trên vào chân móc mình vừa móc mũi dời kết thúc, kéo cái sợi len ra phía sau. Và các bạn sẽ giấu cho mình cái sợi len thừa vào trong các cái mũi móc của cái phần mà mình tạo cái họa tiết cái cánh quạt á. Những bạn nào mà móc cho bé trai thì mình có thể viền một hàng mũi đơn cho toàn bộ phần thân yếm thôi ha, không cần phải tạo phần bèo đâu. Tiếp tục sẽ lật cái mặt sau ra và mình sẽ móc cái phần dây từ cái mặt sau ha. Các bạn sẽ chừa cho mình một đoạn vừa đủ, mình sẽ canh làm sao cho nó thẳng với lại cái phần thân yếm phía trước. Ta sẽ dùng kim đánh dấu vào cái chân móc này. Khi đã có được cái điểm đánh dấu bên này rồi, đếm cho mình cái số mũi móc ở giữa của cái phần thân bên này. Được bao nhiêu mũi thì các bạn sẽ đếm tương đương cho mình với cái đầu bên đối diện. Mình sẽ có được cái chân móc đánh dấu thứ hai bên này. Bây giờ mình sẽ móc phần dây nè. Phần dây thì các bạn sẽ tạo cho mình một nút. Móc và kéo len qua vòng tròn, sau đó kéo sợi len dài để thành một nút. Khi đã có được một nút rồi, ta sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên mà mình đánh dấu bên này. Tháo kim đánh dấu ra ha, sau đó kéo nút vừa tạo qua chân móc. Móc lên một mũi móc xích. Sau đó mình sẽ móc các cái mũi móc đơn vào những cái chân móc liên tiếp ha. Tùy vào cái bề dày của cái phần dây mà các bạn sẽ móc cho mình cái số mũi móc đơn phù hợp. Khi móc nhớ giấu len thừa vào trong mũi móc ha. Ở đây đối với cái phần thân yếm này mình sẽ móc 5 mũi móc đơn cho 5 chân để tạo cái độ dày cho phần dây nè. Khi đó được 5 mũi móc đơn rồi, tạo cái độ dày cho phần dây rồi ha, thì móc lên một mũi móc xích, sau đó quay ngược đầu móc lại. Hàng thứ hai của phần dây mình sẽ có 5 cái chân móc của 5 mũi móc đơn đó. Các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân là một mũi móc đơn cho đến cuối hàng. Khi móc được đến kết thúc hàng rồi thì móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc và sẽ móc thêm nhiều hàng móc tương tự như vậy nữa cho đến khi mình đạt được cái độ dài của sợi dây. Ở đây mình đã móc lên tầm khoảng 28 hàng móc, nó sẽ có được một cái chiều dài như thế này. Khi mà mình gặp lại cái phần thân trước ha, để cho mình canh chỉnh được cái độ dài của sợi dây khi mà mình đeo vào á, nó sẽ canh chỉnh lại được vừa khớp với phần thân của bé, thì các bạn sẽ tạo cho mình những cái khoảng trống để mình có thể luồn cái phần cài nút vào nè. Thì để tạo những cái khoảng trống này ha, ở đây mình có 5 chân móc của 5 mũi móc đơn ở mỗi hàng. Các bạn sẽ tạo cho mình khoảng trống ở chân nằm chính giữa 5 mũi đó. Lên một mũi móc xích, sau đó quay ngược đầu móc lại. Các bạn sẽ móc cho mình 2 chân đầu tiên, mỗi chân là một mũi móc đơn. Được 2 mũi móc đơn vào 2 chân đầu tiên rồi, móc lên 2 mũi móc xích. Ta sẽ bỏ qua cái chân nằm chính giữa nè và móc vào 2 chân cuối cùng ha, mỗi chân một mũi móc đơn.
Như vậy là mình sẽ tạo được cái khoảng trống ở chính giữa của 5 mũi này. Lên một mũi móc xích và quay ngược đầu móc lại. Hàng kế tiếp này để cho cái khoảng trống của mình lộ rõ hơn thì chân đầu tiên móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai 2 mũi móc xích và cái chân móc kế bên á, các bạn sẽ móc cho mình luôn vào cái khoảng trống này ha. Mình sẽ móc 3 mũi móc đơn vào cái khoảng trống này. Mũi đầu tiên sẽ thay thế cho cái chân móc mình bỏ qua, mũi thứ hai thay thế cho 2 mũi xích và mũi thứ ba thay thế cho cái chân bên này. Còn lại chân móc cuối cùng móc mũi móc đơn. Ta sẽ có được 5 mũi móc đơn liên tiếp ha, bằng với cái kích thước của cái phần dây rồi. Thì mỗi khoảng trống các bạn có thể cách cho mình khoảng tầm 2 cho đến 3 hàng móc nè. Mình sẽ tạo thêm nhiều khoảng trống tương tự để mình canh chỉnh được độ dài của sợi dây ha. Sau khi đã tạo ra được nhiều cái khoảng trống để mình có thể canh chỉnh được độ dài của sợi dây rồi thì các bạn sẽ giấu len thừa vào trong mũi móc. Ta sẽ hoàn tất được cái phần dây như thế này. Đối với dây còn lại thì các bạn cũng tính cho mình từ cái chân móc mà mình đánh dấu tính vào ha. Sau đó mình sẽ móc một cái sợi dây tương tự. Như vậy là mình đã hoàn tất được cái phần dây đeo rồi nè. Các bạn sẽ kéo cho mình cái phần dây đeo từ phía sau ra trước, may 2 hạt nút ở hai bên ha. Sau đó mình cài lại và canh chỉnh cho phù hợp với size của bé. Mẫu này thì các bạn có thể thay đổi màu áp dụng cho cả bé trai lẫn bé gái cũng được, hoặc mình cũng có thể tăng giảm size tùy thích. Các bạn có thể phối cho mình với áo thun, áo sơ mi hoặc là áo body trắng ở bên trong cũng rất là xinh nè. Khi thực hiện có điểm nào không hiểu để lại bình luận bên dưới để mình giải đáp thắc mắc nha. Chúc các bạn móc thành công.